Tâm lý học của Carl, nền tảng và hành trình tìm chính mình. Hãy tưởng tượng rằng một ngày nào đó bạn thức dậy và nhận ra rằng cuộc sống mà bạn đang sống không thực sự là của riêng bạn, rằng mọi quyết định bạn đã đưa ra, mọi niềm tin bạn nắm giữ và thậm chí cả những ham muốn thúc đẩy bạn có thể không bắt nguồn từ phần sâu thẳm nhất trong con người bạn, mà từ những kỳ vọng, điều kiện và những ảnh hưởng vô hình của thế giới xung quanh. Bao nhiêu phần bản sắc của bạn là sự phản ánh bản thân đích thực của bạn, và bao nhiêu trong số đó là một chiếc mặt nạ được tạo ra cẩn thận, được định hình từ những áp lực bên ngoài. Bao nhiêu lần bạn cảm thấy như mình chỉ đang đóng một vai trò sống theo một kịch bản do xã hội đặt ra, theo cách bạn được nuôi dạy, hay bởi những nỗi sợ thì thầm trong tâm trí bạn. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu khám phá một trong những hiểu biết sâu sắc nhất của Carl, rằng cuộc sống không thực sự bắt đầu cho đến khi bạn tìm thấy chính mình. Tìm thấy chính mình có nghĩa là gì? Nó chỉ đơn thuần là việc nhận thức được về bản thân có một quá trình chuyển đổi sâu sắc hơn đang diễn ra. Khi chúng ta khám phá ra những thế lực tiềm ẩn hình thành nên bản sắc của mình, chúng ta sẽ nhận thấy tại sao hầu hết mọi người không bao giờ thực sự tìm thấy chính mình, và làm thế nào ta có thể thoát khỏi nhận thức cuối cùng để có khả năng thay đổi không chỉ cách ta nhìn nhận bản thân, mà còn là cách ta tương tác với thế giới. Carl Gustav là một bác sĩ tâm thần học, nhà tâm lý học Thụy Sĩ. Ông thành lập một trường phái tâm lý học phân tích, một nền tảng quan trọng cho nghiên cứu tâm lý học hiện đại. Tư tưởng của ông vượt ra ngoài các lý thuyết truyền thống về tâm trí để khám phá những cõi ẩn giấu rộng lớn của tiềm thức. Không giống như nhiều nhà tâm lý học cùng thời, ông không tin rằng sức khỏe tinh thần chỉ đơn giản là việc điều chỉnh theo các chuẩn mực xã hội. Thay vào đó, ông coi sự phát triển về mặt tâm lý là một hành trình hướng tới sự cá nhân hóa, quá trình trở thành bản thân đích thực nhất của một người. Đây là thực tế mà hầu hết mọi người không bao giờ thực hiện quá trình đó. Họ vẫn bị mắc kẹt trong một phiên bản được hình thành bởi những ảnh hưởng bên ngoài. Họ sống theo kỳ vọng, không bao giờ đặt câu hỏi liệu cuộc sống mà họ đang sống có thực sự phù hợp với con người họ hay không. Họ tìm kiếm sự xác nhận từ thế giới bên ngoài, tin rằng hạnh phúc đến từ sự chấp thuận, thành công hay hòa nhập. Nhưng sâu thẳm bên trong có một sự bất ổn lặng lẽ, một cảm giác không thể lay chuyển rằng có điều gì đó còn thiếu. Carl tin rằng cuộc sống thực sự bắt đầu khi chúng ta ngừng chạy trốn khỏi chính mình. Trước tiên, chúng ta phải hiểu điều gì ngăn cản hầu hết mọi người làm như vậy. Từ lúc chúng ta bước vào thế giới, chúng ta bị quy định, chúng ta được đặt tên danh tính và vai trò được xác định trước. Chúng ta được dạy điều gì được chấp nhận và điều gì không, điều gì được khen thưởng và điều gì bị trừng phạt. Quá trình này rất tinh vi và dần dần chúng ta hiếm khi đặt câu hỏi về nó. Chúng ta thích nghi và tuân theo. Theo thời gian, chúng ta học cách kìm nén những phần của bản thân không phù hợp với những kỳ vọng đã đặt ra cho chúng ta. Hãy ghi lại về tuổi thơ của bạn. Có những khoảnh khắc nào bạn thể hiện bản thân một cách tự do không? Có lẽ bạn đã được bảo là phải thực tế để ngừng quá nhạy cảm, hoặc rằng một số cảm xúc và mong muốn nhất định là không phù hợp. Dần dần, bạn học cách che giấu những phần đó của chính mình để giấu chúng đi khi không ai có thể nhìn thấy chúng. Và khi làm như vậy, bạn sẽ bắt đầu hình thành một chiếc mặt nạ mà Carl gọi là nhân cách. Nhân cách là những gì ta thể hiện với thế giới. Nó cho phép chúng ta hoạt động trong xã hội và điều hướng các mối quan hệ và đạt được sự chấp nhận. Chúng ta càng đồng nhất với chiếc mặt nạ này thì chúng ta càng mất liên lạc với bản thân thực sự của mình. Chúng ta bắt đầu tin rằng nhân cách đó là chính chúng ta và quên rằng có điều gì đó sâu xa hơn bên dưới nó. Nhân cách là những gì chúng ta thể hiện với thế giới, và phía sau chiếc mặt nạ đó là những gì chúng ta che giấu. Nó bao gồm mọi thứ mà ta đã từ chối hoặc kìm nén trong chính mình, nỗi sợ hãi, những mong muốn không muốn nói ra, những điểm yếu và thậm chí cả những điểm mạnh tiềm ẩn của chúng ta. Chúng không biến mất, đơn giản là vì chúng ta từ chối nhìn nhận nó. Nhưng những hoạt động bên dưới bề mặt đó lại ảnh hưởng đến suy nghĩ, hành vi và thậm chí cả những phản ứng cảm xúc của chúng ta. Chúng biểu hiện theo những cách vô thức, thường ở dạng phóng chiếu. Bạn đã bao giờ cực kỳ ghét ai đó mà không hiểu rõ lý do tại sao chưa? Bạn đã từng có những phản ứng cảm xúc mạnh mẽ bởi một số hành vi nhất định ở người khác chưa? Carl tin rằng khi chúng ta bị làm phiền bởi những phẩm chất ở người khác, thường là do chính những phẩm chất đó tồn tại bên trong chúng ta. Nhưng ẩn sâu bên trong đó cũng chính là chìa khóa để khám phá bản thân thực sự, rằng những phần của chính bạn đã bị kìm nén và bỏ qua. Đó không phải là kẻ thù của bạn, mà là những mảnh ghép còn thiếu của sự toàn vẹn của bạn. Cái nhìn sâu sắc tuyệt vời của Carl là sự phát triển tâm lý này không phải về việc loại bỏ, mà là về việc nhìn vào chiều sâu của vô thức của chính mình và đối mặt với những gì chúng ta đã phủ nhận. Khi làm như vậy, ta sẽ mở khóa một nguồn sức mạnh cá nhân sâu sắc, tính xác thực và tự do. Đây là nơi cuộc hành trình thực sự bắt đầu. Bạn đã sẵn sàng đối mặt với sự thật về con người của mình để thoát khỏi những ảo tưởng đã định hình bạn hay chưa? Hầu hết mọi người đều trải qua cuộc sống trong niềm tin rằng ta đã biết mình là ai. Ta định nghĩa bản thân bằng tên, bằng công việc, văn hóa và những kinh nghiệm trong quá khứ của ta. Thế nhưng bản sắc của con người phức tạp hơn nhiều so với những gì ta nhận ra.
Carson tin rằng bên trong mỗi cá nhân tồn tại một thế giới ẩn giấu một cảnh quan nội tâm rộng lớn và phức tạp, tràn ngập những ký ức bị lãng quên, những cảm xúc bị kìm nén, những mong muốn chưa được thừa nhận và tiềm năng chưa được khai thác. Chìa khóa để thực sự tìm thấy chính mình không phải là xây dựng một bản sắc mới, mà là khám phá những gì đã bị chôn vùi bên trong bạn. Hãy dành một chút thời gian để suy ngẫm, rằng bạn đã bao giờ cảm thấy một sự khao khát sâu sắc không thể giải thích được về một điều gì đó, cảm giác rằng có một phiên bản tuyệt vời hơn của chính mình đang chờ đợi để xuất hiện. Đây không chỉ là trí tưởng tượng, đó là tiếng nói của tiềm thức, gọi bạn đến với điều gì đó lớn lao hơn. Carson gọi quá trình này là sự cá nhân hóa. Ông tin rằng sự viên mãn thực sự không đến từ việc tuân theo những kỳ vọng bên ngoài, mà đến từ việc tích hợp tất cả các khía cạnh của bản thân chúng ta, cái tốt, cái xấu, cả ánh sáng và bóng tối. Nhưng trước khi chúng ta có thể tích hợp những phần này, trước tiên chúng ta phải đối mặt với chúng. Và đây là nơi mà hầu hết mọi người dừng lại. Bởi vì đối diện với chính mình là điều không thoải mái. Nó đòi hỏi phải nhìn vào các khía cạnh trong tính cách mà từ lâu ta đã không để ý. Nó đòi hỏi bạn phải đặt câu hỏi về những niềm tin đã tồn tại từ lâu, thách thức nỗi sợ hãi của bạn và đối đầu với những xung đột nội tâm đã định hình cuộc sống bạn. Hãy nghĩ về việc chúng ta thường tránh sự im lặng như thế nào. Chúng ta thường xuyên làm mình mất tập trung với công việc, giải trí trên mạng xã hội, hoặc bất cứ điều gì ngăn cản chúng ta ngồi một mình với những suy nghĩ của mình. Sự mất tập trung liên tục này không phải là ngẫu nhiên, đó là một cơ chế phòng vệ, một cách để tránh những câu hỏi sâu sắc hơn còn ẩn chứa bên dưới bề mặt. Nhưng dù chúng ta có cố gắng tránh chúng đến đâu, những khía cạnh ẩn giấu này của chúng ta không biến mất. Chúng xuất hiện theo những cách không ngờ tới, thông qua sự lo lắng, tự phá hoại, các mối quan hệ không trọn vẹn, hoặc cảm giác lạc lõng dai dẳng. Carson tin rằng tiềm thức của chúng ta luôn nói chuyện với chúng ta, nhưng chúng ta đã học cách bỏ qua những thông điệp của nó. Tuy nhiên, nếu chúng ta bắt đầu chú ý, chúng ta sẽ nhận thấy những vết thương sâu sắc nhất ảnh hưởng đến sự lựa chọn của chúng ta như thế nào. Những ham muốn bị kìm nén của chúng ta định hình nên hành vi của chúng ta, và những điều chúng ta sợ nhất thường nắm giữ những bài học lớn nhất. Ví như nỗi sợ bị từ chối. Nhiều người trải qua cuộc sống trong nỗi sợ bị phán xét và bị bỏ rơi. Họ tìm kiếm sự chấp thuận, tránh xung đột và kìm nén những suy nghĩ thực sự của mình để duy trì sự hòa hợp. Có lẽ nỗi sợ này đến từ một vết thương cũ, một trải nghiệm từ thời thơ ấu, một khoảnh khắc khi họ cảm thấy mình không được nhìn thấy hoặc không xứng đáng. Carson cho rằng nỗi sợ hãi này không chỉ là một cảm xúc, đó là khía cạnh đen tối của bản thân chưa được thừa nhận đầy đủ. Và cho đến khi nó được đưa ra ánh sáng, nó sẽ tiếp tục kiểm soát hành động của một người từ trong tiềm thức. Nhưng khi ta đối mặt với những phần ẩn giấu này của chính mình, chúng sẽ mất đi quyền kiểm soát đối với chúng ta. Hãy tưởng tượng cảm giác sống mà không sợ sự phán xét sẽ như thế nào, nói lên sự thật của bạn mà không do dự, đưa ra quyết định không dựa trên những gì người khác mong đợi, mà dựa trên những gì cộng hưởng sâu sắc bên trong bạn. Đây là sức mạnh của cá nhân hóa. Đó không phải là về việc trở thành một người mới, mà là trở thành chính con người thật của bạn. Carson tin rằng một trong những cách mạnh mẽ nhất để tiếp cận tiềm thức là thông qua các biểu tượng, giấc mơ và sự tự vấn. Ông coi giấc mơ như những thông điệp từ bản ngã sâu thẳm, tiết lộ những sự thật ẩn giấu về tâm lý của chúng ta. Ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của sự thể hiện sáng tạo, nghệ thuật viết, âm nhạc và các hình thức tự khám phá khác như những cách tiếp cận và tích hợp tâm trí vô thức. Nhưng có lẽ bước quan trọng nhất chỉ đơn giản là sự tự nhận thức. Khoảnh khắc bạn bắt đầu đặt câu hỏi về những suy nghĩ, phản ứng và niềm tin sâu sắc của mình, thì bạn đã đang thực hiện những bước đầu tiên hướng tới sự chuyển đổi. Khoảnh khắc bạn ngừng chạy trốn khỏi sự khó chịu và bắt đầu đối mặt với nó bằng sự tò mò, thì bạn đã bắt đầu giành lại bản thân thực sự của mình. Nhưng còn một câu hỏi, tại sao dù đã ý thức, chúng ta vẫn lặp lại những sai lầm cũ, vẫn bị cuốn hút bởi cùng một nỗi sợ hay ham muốn quen thuộc? Carson tin rằng câu trả lời nằm ở những nguyên mẫu cổ xưa trong vô thức tập thể, và đó sẽ là hành trình của chúng ta cùng khám phá trong phần tiếp theo. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Góc Khám Phá trong phần 1. Đừng quên like và đăng ký để không bỏ lỡ phần 2 nhé. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.